Rồi ôi, dạo này thi nhau mua rau dền này để ăn lẩu cua bò ấy. Rau dền này đắt lắm. Đây là giống rau dền cơm mọc tự do. Dùng Rau rất lẩu là cua ngọt. bò. Đấy. Rau cực sạch luôn nhá. Người ta bảo có rau là có cỏ. Đây cỏ của hoa. Hoa đồng tiền. Đẹp chưa? Hoa đồng tiền, hoa hồng của ông cho vào đây. Trồng đấy mai mốt máy múc nó đi vào lại hỏng. Đây, bông hoa.